đường non thoáng mới người lại mời anh nga anh nhau trôi thuận biển đến cả ủn mềm thay hại rau phá rau đông em định ăn cả ủn đôi lại cho em hà đều dương vua ngã ơi. Rồi nón rong mới hào trang hỡi lại mới trang hào trang là có đủ cả đủ rau trang ơi đời khi nó lũ bồn có bài hà trang lại quỳ nhà trang ơi. Nàng khót biết rằng vua còn thử rủ chàng hồ liêu bàn cách giả vờ đi săn lên đồi đốt cỏ danh cháy. Càng cháy cỏ danh càng nhanh trổ hoa, bông danh trắng trổ ngà, hoa bái trổ trắng xóa. Út khót viết thư về nhà, tin thư về dặn bố, tin thư về dặn mẹ. Thường nôn thương mới người lại mời nga lục bó lần bần dơ ni anh ủn na lên đồn đi đỏ kê ngã hơi đỡ hà đốt bài cho nó chọn tha bông đã chọn lưu lại quê nhà ngã ơi. Sau mới bố ơi lại mới mê ha bố ăn cuối đun ớt cuối nhà có ngày cưới luôn chớ vội mang ô ngày cưới nàng chớ vội lễ cưới thủ gẫm khăn gian bố mẹ chớ nhân bố à ơi bố khắm cơ man đào ông đón ngày con lơ về má thời bố à ơi thương người người lại mới nói buồn việc tơ dây lặng dằng chữ chèn lá chi nói buồn nhu nhàn gắn bộ bao yên thương mới buồn nói bằng mong thương mới lại mời anh nga ôm miếng thơ cưới phải về chào đứa con quan cổ bố mẹ quan ra ăn đun nơi nhà đi hỏi mà không cãi phim mãi năm đê có đi lô chắc lô cháy lô ngày lô năm khi lô về lửa ủn bầu chế kha lửa còn có nửa ngã ơi. Nàng út khót nói đùa chàng hồ liêu, em viết thư về nhà dặn bố mẹ đi lấy vợ. Chàng hồ liêu tưởng thật, cũng viết thư về nhà dặn bố mẹ đi hỏi vợ.
xét kỳ chầu vua quan kẻ trợ. Chàng Hồ Liêu cùng Út Khót xin phép vua trở về. Thầu mười vua hỡi, lại mười vua, lúc vô lần bần dơ ni, mộ trôi đi chầu vua, đủ chín kháng, vừa là năm đời mười vua ơi. Bốn lầu đã lại vua ơi, bốn bãi đã đổ rơi mười vua ơi. Một trôi xin phép quạt trần lỡ lại, quái trần lỡ quên cương mười vua ơi. Lăng mười chán hỡi, lăng lại hào là chán. Vừa cả cờ già vô đạo yêu an, làng cả trạng già vô đạo yêu ai. Đưa cho các đứa bình con ơn, cảm cơm ăn lỗ cả, cảm cảm ăn lỗ đăng. Vừa đạo lệ ảnh bồn sao cho nào đứa đỏ chàng ơi. Yeah.